các cậu. Hello Julie. Julie hôm nay xinh quá à. Vẫn được 100% hoàn hảo như ngày nào. Đúng là xinh thiệt. Ai như cậu được có 34% hoàn hảo à. Ê. Mượn. Đó chỉ là cục bụng nhỏ xíu thôi mà. Tại cục bụng này mà tớ bị giảm 2% hoàn hảo á. Eo, tớ có 34% hoàn hảo mà còn không thèm lo nè. Chuyện của tớ, cô đâu có xé vào. Tom, ê Tom, cậu ăn trưa cùng với tớ không? Được chứ, được hoa khôi mời là vinh dự của tớ. Sao Tom lại đi ăn với cái con nhỏ hai mặt đó chứ? Ây, Mary, con nhỏ Julie giả tạo đó giá thành bạn trai của mình á. Cũng tại cậu, con gái thì mà không biết sửa soạn gì hết trơn á. Gì? Có 34% hoàn hảo, cậu phải biết chăm chút bản thân mới được. Cậu dùng kem bôi da Yosa Acne này để làm sạch mụn viêm đó đi. Yosa Acne 100% làm từ thiên nhiên, thấm nhanh, không nhờn rít và không để lại màu trên da sau khi bôi, với rất nhiều công dụng. Make up thêm miếng nữa nè, giờ thì thêm phụ kiện và mặc quần áo vô nữa là xong. Mình cũng xinh đó chứ. Ê Trang, cậu được 95% hoàn hảo rồi kìa. Vậy là cậu chỉ đứng sau Julie thôi á. Ê, Julie lên bản tin của trường nè. Hot girl Julie xấu tính, đối xử tệ với mọi người hả? Tớ biết ngay Julie là người hai mặt mà. Ê, nó còn có 32% hoàn hảo thôi kìa. Vậy giờ người hoàn hảo nhất trường là Trang đó.